đi học nhá. Đi học thôi. Bye Đi bye. học cô. Bye cô. Bye Bye nha. bye. Bye bye. Đi thôi. Anh ơi, anh có con sen là để tiền không bán cho em một con. Nhiều tiền hay ít tiền? Ít tiền thôi anh ạ. Rẻ quá thì cũng con này đấy chưa về nhà phải sửa một tí. Con đi được không anh? Con này vẫn đi được nhưng mà nó chỉ là vừa túi tiền hợp lý. Con này nó chỉ độ khoảng tầm 500. Cho Nhưng xem mà nhá. hợp túi tiền nhá, hợp túi tiền ngon bổ rẻ.
Con này là ấy chứ máy nổ giòn, hai bánh quay đều. Cho đi thử tí nhá. Ừ. Ấy chú chìa khóa rồi. Con này chia nào cũng mở được thôi. Đây. Ấy cái này nó có đề anh. Thôi cái đời xe này nó chỉ đạp thôi, không có đề đâu. Đề cân à? Con này là Xăng nó còn đầy. Anh ơi, anh con xe này cũng bớt được không? con này giá kịch sàn rồi, không bớt được nữa rồi. Không bớt được nữa. Ừ. Không bớt được chục nào anh? Không bớt được đâu, con đấy là giá thấp nhất rồi. Vì là con đấy không thể thấp hơn được nữa rồi. Vâng. Dạ vâng. Trả tiền luôn à? Dạ vâng, em cảm ơn nhá. Thôi đầu xuân năm mới nhá, bớt thì không bớt được đâu, nhưng mà thôi mừng tuổi lại cho vợ chồng của Đồng nha. Dạ vâng. Đây là vừa bán vừa cho mừng tuổi thôi, nhưng còn bớt thì không bớt được nhé. Dạ vâng. Bà Mua gà hả cháu? bà bán gà bà ơi. Bà, Gà này bà bán như nào bà ơi? bà bán bình quân 100.000 một con. 100.000 một con à? 100.000 một con, bán rẻ đấy. Vâng. Cái này có mấy con mình? Có 2, 4, 5, Lần đó đây. 7 con, bà bán rẻ cho cháu là có 100.000 một con. Nhưng mà 100.000 con à? thứ hai, đầu xuân mới bà có hàng cho cháu, may mắn. Rẻ lắm. Bà cho con gửi tiền. Cảm ơn nhé. Dạ vâng ạ. Cảm ơn bà nhá.
tiền đâu? Anh mua 500. Đi ngon không? Đi được. Thế là oách rồi, có xe đi là ngon, đỡ phải đi bộ. Gà đẹp nhỉ? Em mua chậm thế rẻ rẻ mua về. Đẹp nhỉ? Ồ, con gà này trắng này. Nó gần trắng. Đưa lại. Đưa lại. Cái này đã nhá. Ui, con này chân nó bị làm sao này? Ôi, nó giống con ấy rồi, giống con ngan rồi. Ui, chân nó làm sao này? Cái này bị tật rồi. Khổ thế. Không kể nó, thả ra đây. Khổ thân. Ra đây. Đây nha, đặt trồng mới nhá. Đây nhá, đặt trồng mới các bạn mới nhá. Ui giời. Cầm nó ra. Ra đây. Ôi giời. Ra đây, đi ra đây, đi ra đây. Ôi giời ơi. Đi ra đây. Cố lên. Cố lên. Ây dồi. Đi ra đây. À. Xe này đi ngon không anh? Đi được em ạ. Em biết đi không? Em đi thử vòng xem nào. Em bảo. Đây đi đi. Em biết đi không? Cứ lên xe này đi à? Em xe gì à? Em bật chìa khóa. Giận số, giận đỗ nổ cái lên. Vào số. Ga lên là đi thôi. Để em xem nào. Thôi nhá, nhá. Đây em đây. Đây em đây. Đúng không? Thôi ngại nhá. Wow. Ui giời, không nổ được à? Nổ luôn đấy.
ơi có sao không em ơi? Anh rơi được gì đấy? Tôi phải nuôi nợ mệt đời này chứ, giảm ga đi chứ. Chết rồi. Anh có bảo em giảm không hả? Anh cứ bảo em ga làm gì? Có sao không? Anh dạy em đi chẳng dạy cách dừng này gì Ôi, cả. cách dừng lại nó có phanh đây đây. Thế anh phải bảo chứ. Cứ bảo ga đi, ai mà biết được. Hôm nay nó không làm sao đấy. Nó cầm môi cỏ. Mình giảm ga đi nó dừng lại mà. Bảo em giảm ga chứ. Cẩn thận nhá. Ta rồi. Đưa vào. Nó cứ ra. Nó đi à? Giảm ga đi chứ. Nó giảm nó nhưng mà nó cứ đi. Anh giảm ga. Ôi chết thôi, giờ mới đi xe. Toàn hết cả quần. Tất cả cũng quần. Đào ra đi nữa.